Chuyên mục Trang thơ của cán bộ hội viên. Thưa quý vị và các bạn, trong chuyên mục Trang thơ kỳ này, tạp chí xin được gửi tới quý vị và các bạn những bài thơ xuân của các tác giả Lỗ Thị Uyên Phương, Hội Người Mù quận Bắc Từ Liêm, tác giả Nguyễn Trọng Bình, Hội Người Mù huyện Thạch Thất và tác giả Vũ Tý, Hội Người Mù quận Cầu Giấy. Sau đây, mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe. Bài thơ thứ nhất. Chúc xuân Kỷ Hợi. Xuân về trời đất giao thoa, muôn cây nảy lộc ngàn hoa đua cười. Chúc cho hết thảy mọi người tiền vàng sức khỏe gấp 10 năm qua. Riêng người khiếm thị chúng ta chúc thêm nghị lực để mà vươn lên, quyết tâm phấn đấu xóa tên, khỏi danh nghèo đói vững bền từ đây. Trai thanh gái tú dựng xây, từng đôi kết cặp bện dây tơ hồng. Những cô bác tuổi xế đông, con hiền cháu thảo, vợ chồng chăm lo. Một xuân Kỷ Hợi ấm no, tưng bừng hạnh phúc, chúc cho muôn nhà. Xuân Kỷ Hợi 2019, Lỗ Thị Uyên Phương. Bài thứ hai. Qua đông xuân tới, tác giả Nguyễn Trọng Bình, Hội Người Mù huyện Thạch Thất. Qua đông chào đón xuân về, đẩy xa bao nỗi bộn bề lo toan. Qua đông nắng ấm ngập tràn, bao la cảnh đẹp chứa chan tình người. Qua đông cây lộc xanh tươi, hoa thơm trái ngọt rợp trời én bay. Qua đông giang rộng cánh tay, người đi lễ hội đón đầy lộc xuân. Qua đông đổi sắc áo quần, già vui trẻ lại bé vươn lớn nhiều. Qua đông chín ngọt tình yêu, từng đôi trai gái thuận chiều rước hoa. Qua đông, ví tựa đời ta, vượt lên số phận, ắt là sang xuân. Qua đông, rũ sạch nỗi buồn, người mù có hội, có nguồn sáng tươi. Qua đông giòn dạ tiếng cười, trào lưu sức sống, muôn đời sắc xuân. Và cuối cùng là hai bài thơ của tác giả Vũ Tý, Hội Người Mù quận Cầu Giấy. Xuân, xuân về, tươi đẹp khắp nơi nơi. Cây cối đâm bông, nảy lộc trồi, muôn hoa rực rỡ khoe sắc thắm, đàn én liệng trao ngắm đất trời. Dập dìu tài tử với giai nhân, tưng bừng phơi phới chảy hội xuân, quan họ trao duyên cười lúng liếng, lưu thủy, trữ tình, réo rắt ngân. Đấu vật nườm nượp vây kín sới, đêm trèo nghìn nghịt, chật ních sân. Nắng vàng như lụa, gió đu đưa, lũ trẻ tung tăng nhảy nhót đùa. Chim ca ríu rít trên cành biếc, vun vút dưới hồ cá rượt đua. Bầy ong cần mẫn bay kiếm mật, bướm lượn vờn hoa lất phất mưa. Tỉnh xuân ấm áp sắc xuân tươi, ngan ngát hương xuân đắm lòng người. Đất trời rạng rỡ xuân đẹp quá, xuân mãi thanh xuân quả tuyệt vời. Chúc mừng năm mới. Xuân về rạng rỡ đất trời, bông hoa thắm nở trên môi mọi người. Lời vàng ý ngọc tốt tươi, chúc nhau thắng lợi gấp 10 năm qua. Nào hoa, nào mứt, nào quà, những là rượu bánh thành ra tiệc mừng. Hòa chung khí thế tưng bừng, cất cao tiếng hát vang rung hội trường. Hội mình chan chứa yêu thương, trăm hoa sắc thắm tỏa hương ngạt ngào. Nghĩa tình rào rạt dâng cao, cùng nhau nâng cốc đón chào xuân sang. Chúc cho phúc lộc an khang, cuộc đời hạnh phúc huy hoàng thắm tươi.